Ma Thiên Lãnh đảo Hòn Sơn là một đỉnh núi cao gần 500 m so với mặt nước biển. Các bạn đến với khu du lịch đảo Hòn Sơn thì nó có hai đường để các bạn khám phá đỉnh Ma Thiên Lãnh đảo Hòn Sơn. Nhưng mà quan trọng một điều, các bạn khám phá đỉnh Ma Thiên Lãnh Hòn Sơn rồi thì các bạn có rất là nhiều bạn là thiếu một cái đoạn, đó là đoạn qua Săn Tiên. Thì từ cái đỉnh Ma Thiên Lãnh mà đi qua cái Săn Tiên thì nó mất thời gian là khoảng bao nhiêu, nó xa như thế nào. Thì hôm nay mình có chia sẻ cái video đó là đường lên Ma Thiên Lãnh rồi qua Săn Tiên. Thì ở những video trước là mình cũng có chia sẻ rồi, nếu mà các bạn có xem thì các bạn sẽ nắm được cái đường nó qua Săn Tiên nó ra sao. Thì từ cái đỉnh Ma Thiên Lãnh đó thì các bạn đi qua Săn Tiên thì nó mất thời gian cũng khoảng 5 phút rồi các bạn. Như cái đỉnh mà Săn Tiên á, thì nó có một cái vẻ đẹp rất là tuyệt vời. Nói chung mỗi một cái đỉnh nó đều có cái vẻ đẹp riêng. Cái Săn Tiên á, là nó đẹp cái vẻ đẹp riêng, còn đỉnh Ma Thiên Lãnh là nó có một cái vẻ đẹp riêng. Cho nên nếu mình đi đến khu du lịch Hòn Sơn mà trải nghiệm đỉnh Ma Thiên Lãnh rồi thì các bạn đừng bỏ sót và đừng bỏ lỡ để được qua đỉnh Săn Tiên. Qua Săn Tiên để các bạn có thể là check in selfie hay là dựng clip hay là quay video để các bạn lưu niệm một chuyến đi khi được trải nghiệm khu du lịch đảo Hòn Sơn. Thì cái video ngày hôm nay mình mời tất cả các cô chú anh chị các bạn cùng xem. Chào tất cả các cô chú đã trở lại với kênh của Văn Lê Hòn Sơn. Cảm ơn các cô chú anh chị và các bạn trong suốt thời gian qua luôn đồng hành và ủng hộ kênh YouTube của Văn Lê Hòn Sơn. Có rất là nhiều các bạn khi chinh phục đỉnh Ma Thiên Lãnh thì nhưng mà các bạn bỏ sót một điều, đó là cái Săn Tiên. Cái Săn Tiên thì chắc ít có bạn nào đã được trải nghiệm. Tại vì từ chỗ đỉnh Ma Thiên Lãnh các bạn đi tắt qua Săn Tiên thì nó mất thời gian cũng khoảng 5 phút rồi các bạn. Tại vì khi mình biết á, thì mình đi nó rất là dễ. Còn nếu khi mình không biết rồi á, thì mình sẽ không dám đi. Nhưng mà thực chất ra nó dễ đi lắm các bạn. Thì cái chỗ mình đang đứng đây nè, đây là khu đỉnh Ma Thiên Lãnh đó. Trên đỉnh Ma Thiên Lãnh thì nó gồm có những cái phong cảnh để chúng ta check in và selfie. Có khi mình hên lên đây cái mình gặp một cái chiếc tàu cao tốc hay là một chiếc ghe ngư dân mà nó chạy ngang á, thì các bạn chụp những cái tấm ảnh đó hay là quay những cái đoạn clip đó thì nó rất là có ý nghĩa. Tại vì cái độ cao của đỉnh Ma Thiên Lãnh này là nó gần 500 m, cho nó bạt ngàn, nó bao la. Nhưng mà có các bạn bỏ đường đi lên tới từ dốc lên tới trên này rồi mà còn một cái Săn Tiên mà các bạn không có qua, đó là một cái điều rất là đáng tiếc luôn. Cho nên mình chia sẻ cái video để cho các bạn biết cái đường qua Săn Tiên ở trên đỉnh Ma Thiên Lãnh ở chỗ nào. Thì mình cũng xin chia sẻ để tất cả các bạn khi đến với khu du lịch đảo Hòn Sơn mà có khám phá đỉnh Ma Thiên Lãnh thì các bạn nên nhớ một điều là phải khám phá luôn cái đỉnh Săn Tiên của đảo Hòn Sơn. Tại vì cái đỉnh Săn Tiên á, là nó đẹp hơn cái đỉnh Ma Thiên Lãnh luôn các bạn. Nếu mà các bạn qua được cái Săn Tiên rồi thì các bạn nhìn thấy nhiều cái góc cạnh để các bạn mà chụp ảnh này là các bạn quay clip là rất là tuyệt vời. Lên trên đó các bạn nhìn thấy được là đường điện lưới quốc gia từ Sổ Nhào ra đảo Hòn Sơn. Nếu mà cái dòng máy của các bạn mà cái dạng mà whip mà xịn sò trời trong thì các bạn đặt máy ở đỉnh Ma Thiên Lãnh thì các bạn sẽ quay được là cây trụ điện cuối cùng ở từ đảo Hòn Sơn chở vô trong bờ, là chở vô trong vô chỗ Sổ Nhào đó các bạn. Tại vì cái đường điện là từ Sổ Nhào kéo ra đảo thì nó cũng khoảng 20 mấy cây số. Theo thông thường mình đếm là tất cả là được 49 cây đó, 49 cây trừ cây trên bờ ra thì nó còn lại là 48 cây dưới biển. Mà mỗi cây nó cách nhau 100 mét thì nó tầm khoảng 24 cây số. Nếu mà các bạn ở một cái vị trí đỉnh Ma Thiên Lãnh là các bạn có thể đặt máy là quay thấy được luôn cả cái trạm điện trong Sổ Nhào luôn đó các bạn. Bữa nay là mình đặt cái máy mình xem nè, là nó thấy mà nhưng mà nó không rõ, tại vì nó mờ trời nó cũng không có được trong. Nếu mà trời mà nó trong rồi là các bạn nhìn thấy rõ luôn ở trong cái trụ điện Sổ Nhào. Tại vì mình đang ở trên cái độ cao của đỉnh Ma Thiên Lãnh là nó gần 500 m, cho nên mình quay từ trên mình nhìn xuống rất là rõ.
nhưng mà nó cũng do thời tiết và cái máy nữa. Nếu mà cái máy mà cái dạng xịn sò là các bạn là nhìn thấy nó cũng rõ. Còn ở đây nãy mình cũng có quay thử một đoạn mình cho các bạn xem, đó là nhìn thấy nó cũng là lướt lướt. Nói chung là nó cũng tương đối, nó mờ mờ nhưng mà nó cũng không có rõ luôn. Cái hiện tại ở trên này hiện tại là rất là gió các bạn, trời rất là ồn luôn, gió thổi hù hù luôn. Tại vì mình ở trên cái độ cao là nó 500 m, cho nên các bạn xem video chắc các bạn thấy cảm giác mà nghe nó ù ù đó là nghe cái hơi gió đó các bạn, cho nên các bạn thông cảm. Ở đây mình cũng có xài mic, nhưng mà lên trên này rồi thì cái mic phải mic khủng rồi làm sao á, thì chứ cái mic đơn giản này bình thường này nó cũng không có khả năng mà nó ém gió nổi, quá trời thổi luôn. Đây là cái đỉnh, này là đỉnh Mai Thiên Lãnh trên đảo Hòn Sơn này các bạn. Các bạn là những người đi Hòn Sơn nhưng mà chưa từng chinh phục đỉnh Mai Thiên Lãnh, đó là một cái sự sai lầm và thiếu sót lớn. Cho nên các bạn đến khu du lịch đảo Hòn Sơn thì các bạn nên trải nghiệm, sắp xếp trải nghiệm chinh phục đỉnh Mai Thiên Lãnh đảo Hòn Sơn một chuyến các bạn. Lên đây thì các bạn chụp ảnh selfie rồi các bạn bao đẹp luôn đây nè. Đây để các bạn nhìn thấy, có thể lên đây là mình nhìn thấy được rất là ghe thuyền đồ chạy luôn. Nãy giờ mình chia sẻ mình thấy được cái chiếc cao tốc đó, lên chiếc cao tốc nó đang chạy. Ồ đẹp quá các bạn ơi, chiếc tàu cao tốc nó đang chạy luôn rồi. Đang ở trên độ cao của đỉnh Mai Thiên Lãnh, đây là độ cao 495 m, gần 500 m. Quay xuống cho các bạn xem. Đây là tàu cao tốc đang chạy qua, sao vừa lên đỉnh núi gặp tàu cao tốc đang chạy qua luôn này, quá đẹp. Có thêm chiếc ghe nhỏ nữa. Bên đây người ta gọi là đỉnh Mai Thiên Lãnh, thì ở trên đây nó có hai cái chỗ để check in và selfie đẹp nhất, đó là Mai Thiên Lãnh và Săn Tiên. Thì Săn Tiên thì nằm bên kia, để hồi mình sẽ chia sẻ luôn cái Săn Tiên của các bạn. Đây qua Săn Tiên nó cũng khoảng 100 m, mình xin chia sẻ cho các bạn cái Săn Tiên luôn. Đây là mới gốc về Mai Thiên Lãnh thôi, mình sẽ xuống mình sẽ chia sẻ các bạn về Săn Tiên luôn nha. Đây cả nhà ơi, xuống Săn Tiên của mình cả nhà ơi. Đó các bạn chui qua cái hang đó đó, đường xuống Săn Tiên. Đây cả nhà. Đây cả nhà ơi, đường xuống Săn Tiên. Mình kênh YouTube cũng còn nghèo lắm các bạn ơi, chưa có thu nhập cao, cho nên là chưa có mướn thuê mướn gì cameraman, cho nên mình tự biên tự diễn luôn. Đây cả nhà xem đây, có dây đồ chằng nè. Nếu mà ai hay nha không dám đi thì có thể mình cầm dây mình đi thôi. Đây cả nhà nhìn thấy cây thiên tế lợi hại không? Cây thiên tế và cả nhà nhìn thấy ghen như là hai cái cánh tay của người mà đưa lên, rất lợi hại cây thiên tế. Lúc trước là mình thấy nó đã như là chết rồi đó, mà không biết sao cái tự nhiên cái nó sống lại, nó được hoành tráng như thế này. Loại cây thiên tế là cái gì, nó có mùa nó rụng lá xuống tính rồi nó chết không, bắt đầu tự nhiên một ngày nào đó cái nó hoành tráng lên. Đây cả nhà thấy sao vậy cả nhà, nguyên một cái vách đá như thế này đây. Đây gọi là Săn Tiên, Săn Tiên Hòn Sơn. Đây cả nhà, đây gọi là Săn Tiên Hòn Sơn đây cả nhà. Đây các bạn nhìn thấy cái đồi cao cao đó, hồi nãy là mình ở trên đó, là đỉnh Mai Thiên Lãnh là nằm trên đó đó các bạn. Qua cục đó, qua cục đá cao cao đó là nhìn thấy điểm Mai Thiên Lãnh đó. Rồi thì các bạn có nhu cầu về những cái thông tin về du lịch ở Hòn Sơn, các bạn đi tự túc hay là đi tour trọn gói hay là đi như thế nào đó, đi cái dạng phượt cái gì đó, thì các bạn có thể là liên hệ với mình. Ở đây mình sẽ hỗ trợ phục vụ các bạn 24/24 luôn. Các bạn biết những cái thông tin gì về Hòn Sơn, hay là cần biết những cái tour giá rẻ, rồi tour giá VIP, rồi tour tầm trung như thế nào, thì các bạn liên hệ với mình thì mình sẵn lòng để phục vụ các bạn. Các bạn biết những cái thông tin như thế nào về du lịch Hòn Sơn, hay là cần cái gì đó về hải sản, hay là ăn uống, hay là mua về làm quà như thế nào đó, thì ở đây mình sẽ sẵn sàng phục vụ các bạn. Đây gọi là Săn Tiên nha. Đối với khu Hòn Sơn thì khu bên đây là gọi là Săn Tiên.
Thì hồi nãy mình cũng có chia sẻ các bạn đỉnh bên kia là đỉnh Mai Thiên Lãnh rồi đó, thì bên đây là Săn Tiên. Nhưng mình đi đến đây thì mình chú ý một chút, trời có nắng thì mình đi xuống đây nó thoải mái tự tin. Còn nếu mà các bạn đi gặp trời mưa thì mấy cái vách này nè, các bạn thấy đá mà nó xanh xanh, nó gông, nếu mà có mưa là nó trơn nha, nó trơn trợt lắm nếu mà có trời mưa. Còn nếu mà trời nó không mưa thì các bạn bình thường thôi, như bữa nắng như bữa nay nè, là các bạn đi nó thoải mái. Thì ở đây mình cũng có nhà nghỉ luôn, rồi mình cũng có phục vụ nhận tour trọn gói, hay là nhận combo, hay là đi tự túc. Thì các bạn có cái nhu cầu như thế nào thì mình phục vụ cái đó thôi. Thì giá cả thì rất là ok các bạn, tiền nào thì của nấy thôi. Nếu mà các bạn đi ở cái diện mà nó xịn sò, nó sang thì giá nó hơi cao hơn tí. Vấn đề ăn uống là cũng vậy luôn, ăn uống thì nó thoải mái. Còn mà nếu các bạn đi cái dàn tầm trung, rồi đi các bạn đi cái tầm giá rẻ, thì tất cả đều có cái lịch trình hết. Cho nên các bạn đến cái khu du lịch đảo Hòn Sơn mà liên hệ với mình thì mình sẽ phục vụ các bạn, bảo đảm là nhất định là các bạn sẽ hài lòng. Tiền nào của nấy các bạn ơi. Ví dụ như mình đi theo cái diện giá VIP thì nó có đầy đủ thế này thế nọ về vấn đề ăn uống. Còn ví dụ như mình đi theo cái dàn nó bình thường thì tất cả mọi thứ nó cũng bình thường thôi các bạn, tầm trung. Mà thông thường là các bạn đến đây để đi cái tầm trung là ok rồi. Còn nếu mà các bạn đi theo cái diện xịn sò mà ở khách sạn đó thì mình cũng có xin giới thiệu luôn đây để mình giới thiệu cho các bạn nhìn thấy được cái khách sạn 3 sao ở đây nè. Mình đang ở trên đỉnh Mai Thiên Lãnh nhưng mình nhìn xuống là vẫn thấy được cái đỉnh cái khách sạn luôn. Đây để mình chia sẻ cho các bạn. Đây cả nhà, trước màn hình của mình là đây là khách sạn 3 sao nha. Đây để mình zoom máy lại cho các bạn xem. Tại vì cái vách của cái thằng khách sạn 3 sao này nó ở ngay chân phía sau của đỉnh Mai Thiên Lãnh. Đấy, các bạn thấy ở khách sạn 3 sao là nó như thế đó. Thì ở khách sạn 3 sao này nếu mà các bạn liên hệ với mình nè, mình cũng có phục vụ các bạn luôn nè. Về vấn đề ăn uống rồi chọn gói hay là tour hay là combo gì đó, tất tần tật thì mình cung cấp thông tin cho các bạn. Nói chung là du lịch mà các bạn nó phải đa dạng chút, chứ nếu mà mình làm theo cái dạng mà giá VIP không á thì cũng hơi khó. Du lịch mà cũng có người này người nọ, thí dụ như người ta giàu thì ta đi theo cái gì khác, còn mình cái dạng tầm trung thì mình đi theo cái dạng tầm trung. Nói chung là du lịch thì nó phải là đa dạng là như thế. Mà Hòn Sơn là nó chỉ là những cái nét đẹp của An Sơn thôi các bạn ơi, chứ còn nó chưa có đỉnh như là Phú Quốc. Tại vì nó chỉ là một cái xã đảo nhỏ, một cái xã thôi. Còn Phú Quốc bây giờ là nó đỉnh rồi, nó lên thành phố rồi. Đó, đây là cái khu resort hay là gọi là khách sạn lay up. Thì mình cũng có hỗ trợ khách dưới này luôn nè. Nếu mà các bạn có nhu cầu thì liên hệ với mình cũng sẵn sàng phục vụ luôn. Đây để mình lướt cho các bạn xem thấy được cái đường điện lưới quốc gia. Bữa nay mới có cơ hội lên đây lướt nhìn được. Đây cả nhà, các bạn thấy nó mờ mờ ảo ảo một cái lằn ngang đó là Sẹo Nhào đó cả nhà. Đây, cái đường điện kéo từ bờ là ngay chân chỗ Sẹo Nhào kéo dài ra đảo là đây. Đây để mình lia cho các bạn xem. Bữa nay mình mới có cơ hội lên đây mình quay. Tại vì lúc trước giờ mình xài cái điện thoại với cái máy quay Sony. Bữa nay lên thấy cái iPhone này quay thấy gì mà nhìn thấy vô Sẹo Nhào luôn. Rồi mình cũng chia sẻ video như thế đó. Nếu mà các bạn có muốn cần biết những cái thông tin về khu du lịch đảo Hòn Sơn thì các bạn có thể là đón xem những cái video tiếp theo, những cái lịch trình mình sắp xếp đồ khách đi đó để các bạn biết thêm. Nếu mà các bạn có nhu cầu thì các bạn cứ comment, mình sẽ trả lời cho các bạn. Nếu mà các bạn thấy video hữu ích thì cũng xin các cô chú anh chị và các bạn đăng ký ủng hộ kênh để giúp cho mình có động lực và chia sẻ những cái thông tin về khu du lịch đảo Hòn Sơn. Rất hân hạnh được phục vụ các bạn khi đến với khu du lịch đảo Hòn Sơn. Quá đẹp phong cảnh nơi đây. Săn Tiên đảo Hòn Sơn, quá trời hữu tình. Nhìn thấy hòn tre luôn đây nè, đảo Hòn Tre.